Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Mấy hôm nay thì mình nhận được rất là nhiều tin nhắn xoay quanh cái vấn đề mà nông nghiệp hữu cơ, lĩnh vực mà mình đang tìm hiểu, học tập và làm việc. Thì mình xin nói với tất cả anh chị và tất cả các bạn một điều là khi mà các bạn canh tác theo phương pháp hữu cơ, mô hình hữu cơ, trong đó có nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu, nông nghiệp hữu cơ và bán nông nghiệp tự nhiên, các bạn cũng có thể gọi là vườn rừng. Đó là những cái mô hình hiện tại mà mình đang học tập, đang nghiên cứu phát triển và áp dụng vào cái khu vực mà mình làm vườn. Thì không có vấn đề đúng hay sai các bạn, đúng không? Không có vấn đề đúng hay sai, nó chỉ phù hợp hay không phù hợp. Có thể cái phương pháp của mình nó phù hợp trên cái khí hậu này, mảnh vườn này, chất đất này, nguồn nước này, thời tiết này. Nhưng nếu mà áp dụng qua một nơi khác, thậm chí sát bên vườn mình thôi, nó lại không đúng. Vì vậy mà mình có lên một cái nội dung là 3 phương pháp canh tác hữu cơ, trong đó nói về vấn đề đa canh, xen canh, học cách hạn chế và phát triển sử dụng cỏ làm phân hữu cơ. Các bạn có thể quay trở lại cái nội dung phía trước để xem rõ về cái phương pháp mà mình đang áp dụng. Ví dụ như đơn giản thôi là cái bạc hà này nè, là mình trồng theo một cái cấp thử nghiệm 300 cây mà nó sống được có mấy chục cây thôi. Hoặc là bên kia các bạn thấy là một cái phương pháp cùng trên một mảnh đất, điều kiện chăm sóc mà mình áp dụng nhiều cái phương pháp thử nghiệm để tìm ra được cái phương pháp nào, cái cách nào trồng để cho cái cây sinh trưởng và phát triển một cách hiệu quả nhất, không sử dụng bất cứ một loại hóa chất nào. Vì đơn giản các bạn đang nói về hữu cơ, về tính thuần tự nhiên. Một cái cây á, nó sinh trưởng trong tự nhiên, nó sẽ mọc hỗn loạn. Xung quanh nó là lớp phủ bề mặt của cỏ nè, cây lấy gỗ nè, rồi cây tầng trung nè, cây tán lá rộng nè, tán lá hẹp nè, cây hấp thụ nhiều ánh sáng hoặc là cây ưa bóng. Thì những cái loại cây đó nó sẽ kết hợp với nhau một cách tự nhiên để cho ra những cái gọi là vườn rừng đi, gọi là rừng luôn chứ không phải là vườn rừng. Nhưng mà khi các bạn chọn canh tác theo những cái phương pháp hữu cơ, trong đó có phương pháp bán nông nghiệp vườn rừng, thì các bạn phải sắp xếp nó lại. Nhưng cái học cách để phát triển và hạn chế sự phát triển của cỏ dại, giống như đây nè, đây là sả nè các bạn, bụi sả nè, mình cắt sả, mình cỏ nó có lên mình cắt sả, mình trả lại cái lớp phủ bề mặt cho đất. Thì nhiều bạn hỏi là thấy mình là nhìn thấy cỏ không à, ông trồng cỏ vậy thì ông cắt cỏ ông bán à? Thì cũng được các bạn sử dụng cỏ để tăng lớp phủ bề mặt, giúp cho cái lớp mùng hữu cơ á, trên đất nó được càng ngày càng dày hơn bằng phương pháp cắt tỉa. Trên cùng một diện tích đất, các bạn cũng có thể đa canh, xen canh, rồi học cách phát triển những cái loại cây nó phù hợp và nó cân đối lẫn nhau, có nghĩa là nó hỗ trợ lẫn nhau. Thì trong cái quá trình mà các bạn thử nghiệm, các bạn sáng tạo, các bạn lặp lại quá trình đó, thì các bạn sẽ chọn 5 đến 7 loại cây. Thì các bạn cứ trồng theo phương pháp này, nếu nó không được các bạn đổi qua một cái phương pháp khác, và nếu nó không được các bạn thay đổi cái loại cây trồng. Thì mỗi cái mảnh đất nó sẽ có thích hợp với một cái loại cây trồng với cái năng suất đạt chất lượng cao. Thì để tìm ra được cái loại cây nào thì các bạn phải thử nghiệm thôi, buộc các bạn phải trồng, các bạn mới biết cái loại nào nó phát triển tốt, cái loại nào nó phát triển không tốt, loại nào phù hợp, loại nào không phù hợp, đúng không? Vì mình trồng theo phương pháp hữu cơ tự nhiên nên buộc một điều đơn giản nhất là mình sử dụng cỏ làm phân bón hữu cơ cho cái miếng vườn của mình, để nó cải tạo đất nè, nó tăng độ che phủ nè. Và khi mà mình kết hợp học được cách hạn chế sự phát triển của cỏ và sử dụng cỏ làm phân bón cho cái cây á, thì mình sẽ học được cái phương pháp bán tự nhiên. Thay vì á các bạn gọi là vườn rừng thì mình thích gọi nó bằng bán nông nghiệp hữu cơ. Thì đó là sự kết hợp giữa những cái cây tầng cao, che phủ, tăng độ che phủ, cải tạo mặt đất, rồi những cái cây tầm trung, cây lấy quả, cây dây leo, cây thủy sinh. Bộ đôi chúng sẽ kết hợp với nhau giống như một cái khu vực tự nhiên. Nói là bán là lý do là có sự tác động của mình, của con người vào. Chứ các bạn mà để cho nó tự nhiên, nó mọc hỗn loạn thì đó là rừng rồi chứ không phải là vườn rừng nữa. Không có sự đúng sai trong cái vấn đề phương pháp và loại cây trồng khi mà canh tác theo hướng hữu cơ, nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu, bán nông nghiệp tuần hoàn,
vườn rừng thì chỉ có nó phù hợp hay không phù hợp thôi. Bạn chọn một cái loại cây mà nó phát triển được, bạn kết hợp nhiều loại cây để phát triển được. Bạn học cách đa canh trên cùng một diện tích, xen canh trên cùng một diện tích, và bạn chọn cỏ làm lớp phủ bề mặt. Cũng như khi mà chúng cao lớn, các bạn sẽ cắt xả, phương pháp cắt tỉa đi để tăng cái độ che phủ cho đất, làm cho cái lớp mùn hữu cơ càng ngày càng dày lên, và những cái thực phẩm sinh trưởng trên đó nó sẽ đúng tự nhiên, nó giàu hàm lượng chất dinh dưỡng và vitamin. Thì các bạn có thể tìm hiểu bên một số vấn đề về thực phẩm rỗng, thực phẩm mà được canh tác trên những cái mô hình gọi là độc canh á, sử dụng hóa chất hoặc là diệt luôn cỏ. Thì mỗi bên nó sẽ có một cái mặt tích cực cũng như là mặt hạn chế. Thì nếu mà các bạn canh tác theo cái hướng nào đi nữa, đầu tiên thì các bạn cứ thử nghiệm. Các bạn thích một mô hình nào, các bạn cứ lấy về thử nghiệm trước cái đã. Thử nghiệm trên diện tích nhỏ, rồi sau đó các bạn cảm thấy nó đạt năng suất hay không đạt năng suất thì các bạn mới mở rộng nó ra. Chứ đừng có thấy cái mô hình này nó hay, mô hình kia nó hay, rồi các bạn cứ làm ồ ạt rồi xong là chết á. Thì trong những cái nội dung trước đó, các bạn quay trở về với nội dung là 3 phương pháp thử nghiệm, và thử nghiệm để 3 phương pháp thử nghiệm nông nghiệp hữu cơ, và quy trình 3 bước thực hiện nông nghiệp hữu cơ. Thì trong hai nội dung đó mình có nói rõ về vấn đề. Thì nó gồm là khi mà canh tác theo hướng hữu cơ là đa canh, xen canh, học cách hạn chế và phát triển cỏ để tăng độ che phủ cho đất. Rồi một cái phương pháp 3 quy trình là đầu tiên các bạn chọn từ 7 đến 10 loại nông sản mà các bạn sẽ canh tác trên khu vực vườn của mình. Phương pháp thứ hai là các bạn đi ra xung quanh cái khu vực thị trường á mà các bạn sinh sống á, hoặc là nơi mà các bạn muốn cung cấp sản phẩm dịch vụ của mình á, cái nông sản sạch của mình á, thì các bạn tìm hiểu thêm là cái loại nông sản nào ở khu vực đó giá nó ổn định nè, giá nó cao nè, nguồn thu á nó lớn nè, nhu cầu rộng nè, mà ít người canh tác đó, thì các bạn sẽ chọn 7 đến 10 loại để các bạn canh tác. Và cuối cùng là các bạn thử nghiệm thôi. Các bạn chọn 10 loại đó, các bạn trồng trên diện tích nhỏ, trên cùng một cái điều kiện phát triển khí hậu, chất đất, nguồn nước, rồi độ pH, độ mùn, độ tơi xốp, tất cả khỏi quan tâm, các bạn chỉ có việc trồng thử thôi. Khi mà các bạn trồng theo phương pháp tự nhiên thì các bạn sẽ biết được là cái loại nào nó có khả năng sinh trưởng và phát triển và cho năng suất cao trên cái mảnh vườn đó. Sau đó các bạn mới chọn ra cho mình ba loại chính nha. Giống như trên khu vực mình 3 loại chính đó là chuối tây Thái Lan, mướp, hương và bạc hà, là 3 loại chính sẽ là cái nguồn thu nhập chính cho mình. Và một loại nữa là dưa leo với cà chua, là mình đang trong quá trình hoàn tất thử nghiệm trên quy mô nhỏ, và mình đang mở rộng ra quy mô lớn hơn. Thì với những cái diện tích mà nhỏ thôi, ở nông thôn còn tầm 1.000 m² đến 2.000 m², các bạn có thể áp dụng những cái mô hình này kiếm cho mình thu nhập 5 triệu, 7 triệu, 10 triệu. Cái đó là có được nha các bạn, có khả năng được, và chắc chắn mình nói một điều là được. Thì các bạn sẽ canh tác một loại nào đó, các bạn tự tạo ra cái cuộc chơi, sân chơi cho mình, tạo ra cái sự sáng tạo cho mình, thì đỡ áp lực hơn là các bạn xây dựng ước mơ của một ai đó. Nếu như các bạn có khao khát muốn khởi nghiệp riêng cho bản thân mình, các bạn đừng có thấy cái việc khởi nghiệp trồng những cái loại này nó nhỏ thôi, nó thu nhập gọi là lụm tiền lẻ mỗi ngày. Nhưng rồi các bạn suy nghĩ một điều là khi mà mình thành công ở một cái mô hình nhỏ này, mình bắt đầu mở rộng diện tích lên, và khi mình thành công ở một cái mô hình hơi tầm trung một tí, mình tiếp tục mở rộng lên, thuê thêm người để vận hành cái mô hình này, rồi tiếp tục tìm kiếm những miếng đất khác và tiếp tục khai phá cái tiềm năng của bạn, tiếp tục thử nghiệm, tiếp tục trồng trọt, tiếp tục cung cấp những cái sản phẩm nông sản sạch đến người tiêu dùng, và thực sự sạch nha, chứ không có chuyện mà chơi hai hàng. Hàng này trồng xịt thuốc để bán, còn hàng này trồng riêng không thuốc gì để ăn. Mình không chơi kiểu đó. Một là mình canh tác được, mình phải ăn được. Mình canh tác tự nhiên. Đây, mình canh tác tự nhiên thì kể cả cái đọt mình cũng có thể ăn được. Vì sao? Bản thân mình đó, lúc trước á, là một huấn luyện viên cá nhân, và mình nghiên cứu về sức khỏe cũng như là chất dinh dưỡng đối với những cái thực phẩm mà con người ăn, những cái học viên của mình ăn, và sự tập luyện rèn luyện. Thì khi mà mình nghĩ cái vấn đề đó, bây giờ hiện tại là mình chỉ còn có tư vấn bên mảng sức khỏe thôi, và những cái cấp giảm cân, tăng cân. Nhưng mà
chuyên về lâu dài nha, tính lâu dài là thay đổi cái thói quen chứ không phải là sự tập luyện để nhất thời có một cái cơ thể đẹp được. Thì các bạn phải xây dựng cái thói quen dần dần, thì sau đó mình mới trở về để thực hiện những cái khởi nghiệp về nông nghiệp, nông sản sạch của mình theo hướng hữu cơ hoàn toàn, hoặc là bán nông nghiệp hữu cơ vườn rừng, nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu. Thì mình đang xây dựng trên diện tích 8.000 m² và đã hoàn tất trên 3.000 m² cho thu hoạch mỗi ngày rồi. Các bạn thấy như cái mướp của mình đó, các bạn thấy mướp mình nè, mướp mình trên thị trường hiện tại rất là nhiều người hỏi luôn, ngay cả cái đọt mướp này các bạn là đặc sản luôn. Rồi ai cũng tự tin, tại ở quanh cái khu vực mình nè, ai cũng thấy mình canh tác hết, hỏi ủa xịt cái loại nào mà nó lại tốt, thậm chí mình nói em đâu có xịt. Rồi sâu làm sao thì cho nó ăn thôi, rồi sao có năng suất. Cái vấn đề không phải là năng suất hay không năng suất, vì cái hướng em đi là hướng hữu cơ. Hướng em đi á là tốt cho sức khỏe của em cái đã, rồi tốt cho sức khỏe của người tiêu dùng cái đã, rồi tính đến chuyện phun xịt sao. Thậm chí có phun hay xịt thì mắc một cái loại bệnh này nó sẽ ra một cái loại bệnh khác. Và khi mà một cái loại nông sản á được sử dụng, lạm dụng, mình dùng từ là lạm dụng quá nhiều về phân thuốc hóa học, thì khi mà người sử dụng họ sử dụng vô, và chính bản thân mình là người canh tác, thì cái sức khỏe của mình có đảm bảo không? Các bạn cứ suy nghĩ một điều đơn giản vậy thôi. Và theo mình á, theo chính bản thân mình là mình cứ thử nghiệm, lặp lại quá trình đó, thử nghiệm, lặp lại quá trình đó. Trong vòng 1-2 tháng, loại nào phù hợp mình lấy ra, mình nhân rộng cái mô hình đó. Loại nào không phù hợp bỏ, tìm kiếm loại khác. Dù cho bạn canh tác bất cứ loại nông sản nào, bất cứ công việc của bạn là nông nghiệp theo độc canh, hóa học, hoặc là theo phương pháp hữu cơ, bán nông nghiệp tự nhiên, nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu, nông nghiệp sinh thái, thì ít nhất các bạn đặt ra lợi ích đầu tiên là cho chính bản thân mình cái đã. Khi mà mình canh tác, mình làm những việc này nó có ảnh hưởng đến sức khỏe của mình hay không, có ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng hay không, có ảnh hưởng đến cái uy tín sau này mà các bạn xây dựng hay không. Thì từ từ dần dần trải qua cái quá trình đó thì các bạn sẽ xây dựng cho mình một cái nguồn nông sản thật sự sạch theo những cái phương pháp tự nhiên. Vì đầu tiên bạn phải trồng một cái cây nó sống được, đúng không? Rồi bạn cải tạo đất quanh khu vực đó. Rồi tiếp theo là bạn sử dụng đa canh nhiều loại, rồi bạn xen canh chính giữa, chọn ra những cái loại mà nó phù hợp, nó giúp cho sự phát triển, giống như bộ đôi chuối mướp của mình, hoặc là bộ đôi bạc hà, lục bình của mình. Thì các bạn sẽ có một cái hướng đi nó phù hợp, nó tốt thật sự, nó lâu dài, nó bền vững. Những cái nông sản đưa ra chất lượng á, nó phải đạt chất lượng nè, sạch nè, giàu chất dinh dưỡng và vitamin nè, tốt cho sức khỏe người sử dụng và người canh tác nè. Thì sau khi mà các bạn có những cái phương pháp đó, là do cái quá trình mà các bạn thử nghiệm, lặp lại cái quá trình đó, thì các bạn sẽ rút ra cho mình rất là nhiều cái kinh nghiệm và cái mô hình của các bạn làm từ nhỏ, sau đó các bạn nhân rộng nó ra. Tin mình đi, khi mà các bạn áp dụng những cái phương thức học tập, sáng tạo, thử nghiệm trên cái mảnh vườn của các bạn để tìm ra một cái phương pháp tối ưu nhất sản xuất nông sản sạch, tốt cho sức khỏe của tất cả mọi người, và làm cho cái sự đồng đều á, cái sự phát triển đồng đều nè, giống như là những cái bộ đôi chuối mướp bạc hà, thậm chí là nè, mình gắm cái cây mì này xuống để làm vàng cho mướp, mà giờ mì nó sống luôn. Thì các bạn có thể lấy mì này cho ốc bươu đen ăn, mình nuôi ốc bươu đen nhiều. Rồi các bạn cũng có thể xả nó xuống đất để nó tăng cái độ che phủ, giúp đất của các bạn nó màu mỡ hơn. Thì canh tác hữu cơ, nhưng mà mỗi lần canh tác như vậy sau một vụ thì đất đai nó càng màu mỡ hơn, thì cái sản lượng và năng suất của nó sẽ tăng dần theo thời gian. Đó là cái mô hình mà mình muốn tìm hiểu, học tập, và mình đang trong quá trình học tập nha. Mình thật sự có nhiều bạn cho những ý kiến mà mình thấy nó hơi tiêu cực một tí. Thì đây là mảnh vườn của mình học tập, mình sáng tạo, mình áp dụng những cái phương pháp mà chính bản thân mình học hỏi và tìm hiểu được vào. Có cái thành công, có cái thất bại, chứ không có cái nào mà thử nghiệm cái thành công các bạn. Thì trong quá trình đó mình sẽ rút ra được một cái phương pháp nó canh tác phù hợp nhất với cái mảnh đất này, với cái khí hậu này, với cái chất đất này, với cái nguồn nước này. Thì các bạn cũng vậy, chứ còn mà nói cho các bạn một số lời khuyên nó cũng khó lắm. Về cơ bản là đã khác nhau về cái mặt địa lý rồi, về tất cả mọi thứ điều kiện rồi, nên không thể nào mà sử dụng một cái phương pháp mà áp dụng vô một cái phương pháp ở một cái khu vực khác được. Nên các bạn cứ theo cái quy trình mà
thử nghiệm lặp lại. Đầu tiên là các bạn chọn canh tác theo hướng hữu cơ, sau đó là các bạn ra xung quanh cái khu vực mà các bạn đang sinh sống, tìm cho mình 7 đến 10 loại mà nó thông dụng nhất, nó có nhu cầu cao nhất mà ít người canh tác nhất. Sau đó thì các bạn về các bạn thử nghiệm trồng loại đó, thử nghiệm lặp lại, loại nào cho năng suất cao với cái phương pháp đó thì các bạn nhân rộng quy mô nó ra. Loại nào mà nó phát triển được nhưng mà với cái phương pháp đó nó lại không đạt được năng suất thì các bạn đổi cho mình một cái phương pháp khác. Thì trong cái quá trình mà thử nghiệm lặp lại ra đó, bạn càng sáng tạo, bạn càng học hỏi thì bạn sẽ chắc chắn một điều, tìm ra được cái phương pháp phù hợp canh tác trên cái mảnh vườn của các bạn. Cuối cùng, mình xin chúc cho tất cả các bạn luôn nhiệt huyết, yêu đời, luôn học hỏi sáng tạo, luôn nhiều niềm vui, luôn nhiều sức khỏe. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo. Và nhớ là nhấn like cho mình nha.